Xin chào thân ái và quyết thắng, chào mừng trở lại với channel của mình là Quân Toriko đây. Rất vui khi là bạn trong một video vô cùng đặc biệt ngày hôm nay. Một video hướng dẫn mà chúng ta đã chờ đợi từ rất lâu rồi. Đó là video tổng hợp 10 công thức like ngon nhất Run City. Và mình cũng không quên xin chúc bạn có một ngày thật là tốt lành và tràn đầy niềm vui trong cuộc sống, cũng như sẽ thành công với những công thức trong video nha các bạn. Ok, và trước khi bắt đầu video chúng ta sẽ cùng nhau đến với lại quy tắc để mà chúng ta chọn ra 10 công thức nha các bạn. Ok. Ưu tiên thứ nhất dựa vào độ tối ưu của công thức. Ví dụ có 2 công thức nhưng mà một công thức tối ưu hơn sẽ giúp cho các bạn sớm có rồng 5 sao để sử dụng, thay vì một công thức ngon mà bạn phải tốn gấp mấy lần thời gian như vậy. Ưu tiên thứ hai dựa vào độ ngon của rồng. Ví dụ một công thức lai ra rồng ngon sẽ giúp cho bạn muốn đầu tư và đi lâu dài ở chú rồng đó. Ưu tiên thứ ba dựa vào độ dễ của cặp like. Ví dụ nếu như yêu cầu của cặp like đó không quá khó thì sẽ giúp cho bạn nhanh có vốn để tham gia. Tuy nhiên ưu tiên này chỉ xếp sau cùng, vì đến một lúc nào đó tất cả công thức like đối với bạn không thành vấn đề. Quá ghê gớm. Ngoài ra chúng ta còn một vài lưu ý, đó là bảng xếp hạng này dựa trên ý kiến đánh giá của mình và có tham khảo ý kiến của rất nhiều bạn khán giả khác trên kênh. Cuối cùng bảng xếp hạng này được tính từ thời điểm lúc mình bắt đầu làm video này, nên sau này vẫn có nhiều khả năng sẽ thay đổi ít nhiều, vì vậy nên các bạn chú ý nắm bắt thông tin nhé. Ok, vậy là chúng ta đã đi qua những quy tắc và lưu ý để tạo nên bảng xếp hạng top 10 công thức like rồng ngon nhất Run City. Mình sẽ đi từ top 1 cho đến top 10 để cho các bạn dễ hình dung và ưu tiên thứ tự like cho phù hợp nhé. Và các bạn lưu ý rằng yếu tố chính để chúng ta quyết định sẽ chọn like công thức có thứ tự bao nhiêu sẽ phụ thuộc vào đội hình có hệ mà các bạn đang cần nha. Ví dụ như các bạn đang cần những chú rồng có hệ Legend thì hãy nhắm vào những công thức có hệ Legend nha các bạn. Quá chuẩn luôn. Kiểu như là chúng ta like được những rồng có hệ Legend mạnh mẽ thì hãy chọn công thức đó vì nó phù hợp với team. Ok, và công thức đứng ở vị trí đầu tiên không phải công thức xa lạ nào khác mà đó chính là công thức rất quen thuộc, lửa cộng lửa nha các bạn. Và đặc điểm của công thức này đó là các bạn phải mở khóa lên móc 2 để chúng ta có thể là like chú rồng Comet Detonation. Sở dĩ mà công thức này chúng ta được đứng top 1 bởi vì đây là chú rồng Comet Detonation, chú rồng ngon nhất, mạnh nhất mà các bạn có thể like ra được trong thời điểm hiện tại nha các bạn. Oh my God. Wow. Với song hệ lửa và có một skill đánh giật giật từ 3 đến 4 phát mà phát nào cũng rất là thấm nha các bạn. Cho nên đây là một chú rồng mà chúng ta nên ưu tiên like trước. Nếu như các bạn đã có team vàng thì ở đây yêu cầu tối thiểu để các bạn có thể là like được chú rồng này đó là các bạn phải có 2 chú rồng lửa có 5 sao và các bạn phải có ít nhất là 6 team vàng thì chúng ta mới mở khóa được cột mốc thứ hai nha. Còn nếu như các bạn có rất là nhiều team vàng thì chỉ cần 2 chú rồng chúng ta có 3 sao rồi các bạn gắn full team vàng cũng được nha. Nhưng trong trường hợp mình khuyên các bạn là chúng ta có thể nên là cứ tăng tối đa cho những chú rồng này lên cái dòng thanh năng lượng like rồng càng cao thì tỷ lệ của chúng ta lại càng ok nha các bạn. Mời đến. Ở đây thì mình sẽ hướng dẫn các bạn có 2 cách để mà tăng năng lượng cái dòng like cho chú rồng, để những công thức tiếp theo chúng ta cũng có thể là áp dụng để mà mở khóa nha. Các bạn chỉ có thể like được những chú rồng bên dưới khi mà các bạn đã mở khóa sáng được những cái móc của chú rồng đó nha các bạn. Hãy lưu ý với mình điều này. Ok, thì cách đầu tiên đó là chúng ta sẽ là nâng sao cho chú rồng đó. Ví dụ như công thức lửa với lửa, các bạn cần nâng sao cho chú rồng lửa, các bạn hãy vào trong shop và chúng ta mua những chú rồng hệ lửa ra. Sau đó chúng ta đặt chú rồng đó ra, nâng cấp lên và recon. Sau khi recon chú rồng đó thì có khá là nhiều mảnh, chúng ta sẽ qua cái quá trình là nâng sao lên nha. Đấy sẽ giúp cho chúng ta tăng được cái độ quý hiếm của chú rồng đấy mà tăng cái dòng thanh like. Và cách thứ hai đó là chúng ta sẽ chọn vào chú rồng đó và lắp vào trong đó là team vàng nha các bạn. Chọn vào phần bơ và lắp ở cái ô đầu tiên đó là team vàng nha các bạn. Về team vàng này thì các bạn có thể kiếm được trong sự kiện nha. Được. Hào án. Trong sự kiện đó là các bạn có thể là xem thử những cái cột mốc mà mình đổi ra xem có bơ team vàng không nha các bạn.
có nhiều sự kiện thì sẽ mang lại chúng ta khá là nhiều tim vàng đấy. Các bạn cứ tích tim vàng trong các sự kiện rồi sau đó các bạn sẽ gắn vào cho những chú rồng, những cái công thức mà các bạn đang gọi là muốn like nha. Thì chúng ta thông thường sẽ áp dụng cả hai cách này lại để mà tăng cho cái độ quý hiếm của rồng nó sẽ tăng lên ở một tầm cao, và đôi khi phải kết hợp hai cách lại thì mới có thể là mở khóa được các mốc nha các bạn. Mình đã nâng cho chú rồng Comet Detonation này lên 5 sao rồi. Quyết định chọn chú rồng Comet là công thức like đầu tiên khi mà các bạn đã có đủ 6 tim vàng nha các bạn. Thì chúng ta hãy chọn công thức này. Về độ tối ưu công thức này thì nó cũng không nhiều nhưng mà vẫn có phần tối ưu nha các bạn. Vì trong đó có thể like được rồng lửa bỏ qua khá là nhanh. Còn rồng này thì nếu như bạn nào có quảng cáo skip 12 tiếng vẫn ok nha. Chú rồng này thì khá lâu mới ra. Còn chú rồng Abyss thì đôi khi ra nhưng mà cũng không vấn đề gì các bạn ạ. Ok, đây là công thức top 1 nha các bạn. Và đến với lại công thức top 2, đó là chúng ta sẽ đến với lại công thức Đức like với Đức nha các bạn. Lý do mà công thức Đức với Đức được đứng ở vị trí top 2 đó là vì đây là công thức tối ưu nhất trong tất cả công thức của Run City nha các bạn. Bởi vì nếu như mà các bạn like thông thường thì nếu như các bạn không ra chú rồng Abyss hoặc là Legend thì các bạn sẽ có thể là spam ra chú rồng Terra. Như vậy thì cứ spam cho đến khi nào các bạn một là like ra được chú rồng Legend chúng ta đang muốn tìm kiếm, đó là Terraformer, chú rồng được gọi với cái tên là đội trưởng, và hai là một chú rồng Abyss có 3 hệ nhưng cũng khá là ok các bạn ạ. Có nghĩa là nếu như các bạn có thời gian thì chúng ta sẽ ưu tiên cho công thức này. Đừng nhìn chú rồng Terraformer có hệ như vậy mà đánh giá thấp nha các bạn. Trong nhiều pha thể hiện thì chú rồng đội trưởng chúng ta cũng đã có những pha thể hiện vô cùng là xuất sắc nha các bạn. Sao mà đỡ được? Dạ. Sao mà đỡ được? Đây là công thức mà chúng ta còn có thể là ưu tiên like trước cả công thức Comet Detonation. Đấy. Và khi mà các bạn thực hiện công thức này, chúng ta cũng sử dụng là hai chú rồng Terra like với nhau ở cấp C á, thì mình cũng sẽ thực hiện theo cách là nâng sao cho chú rồng này giống như là bên công thức lửa với lửa nha. Ok, và chúng ta sẽ đến với lại công thức top 3, đó là công thức Đức cộng với gió. Đối với lại công thức Đức like với gió, mặc dù đứng ở vị trí thứ 3 nhưng chúng ta đáp ứng được rất là nhiều những cái ưu điểm các bạn ạ. Đầu tiên là việc chúng ta nên mở công thức này ở mốc 1 và cả mốc 2 luôn nha các bạn. Kể cả là mốc 1 hay là mốc 2 thì chúng ta đều like ra được những chú rồng Legend. Và ở công thức mốc 1 sẽ là một chú rồng Ferality, một chú rồng có hệ bua, có thể là gắn cho những chú rồng có hệ bua nha các bạn. Bên cạnh đó là còn có hệ gió. Và một chú rồng Bubble Blast cũng có lượng đam khá là cao và chúng ta sẽ mở được khi mà ở mốc 2. Điều thú vị của công thức này, nếu như chúng ta chưa có đủ tim vàng thì chúng ta cũng có thể là nâng sao cho hai chú rồng để làm sao đó chúng ta mở được cái mốc đầu tiên. Chú rồng Trường Xuân cũng rất là ngon trong giai đoạn đầu các bạn ạ. Và sau khi các bạn đã có đủ tim vàng thì hãy mở khóa luôn mốc 2 để chúng ta cùng nhau like hai chú rồng này lên 5 sao, vì đây là một công thức rất là ngon nha các bạn. Ở trên còn có sự tối ưu khi mà chúng ta có thể like ra chú rồng Terra để mà spam, hoặc là like ra chú rồng gió thì có thể là xem quảng cáo skip 12 tiếng ở lượt like nha các bạn. Đến với lại công thức top 4, chúng ta sẽ đến với lại công thức tham cộng với ánh sáng nha các bạn, thời gian cộng ánh sáng. Đến với lại công thức thời gian cộng với lại ánh sáng thì chúng ta có thể là like được chú rồng Clockwork và chú rồng Milky Way. Thì đối với lại công thức này chúng ta có thể là nên mở khóa mốc 1 và mốc 2 luôn các bạn ạ. Chú rồng Milky Way này có hệ ngoài không gian đầu tiên, mặc dù là hệ dễ bị khắc chế nhưng mà khi giai đoạn đầu chúng ta mới chơi thì hệ này khá là ok đấy các bạn ạ. Cùng với đó là chúng ta cũng có thể là bổ sung cho hệ Primal. Cho nên ở công thức này thì các bạn chúng ta nên là mở khóa luôn cả hai mốc để like cả hai chú rồng này lên 5 sao luôn nha các bạn. Sức mạnh của chú rồng đội phó thì chúng ta cũng không cần phải bàn rồi. Mình cũng đã có một chú rồng đội phó 5 sao. Cho nên là công thức này chúng ta sẽ được xếp hạng vào top 4. Mặc dù các bạn có thể là nhìn thấy những chú rồng ở trên đây có vẻ khá là rườm rà, khá là lâu khi mà chúng ta like phải không các bạn. Nhưng đối với lại những công thức kết hợp với hệ tham thì chúng ta có một ưu điểm, đó là tỷ lệ ra rồng Legend sẽ khá là cao đấy các bạn ạ. Nên chúng ta có thể là bỏ qua luôn những phần rườm rà ở bên phía trên nha các bạn. Tuyệt quá, tuyệt quá. Nên công thức này được xếp vào là top 4. Ok, chúng ta sẽ đến với lại công thức top 5, đó là thời gian cộng thời gian, tham cộng tham nha các bạn.
Đối với lại công thức thời gian cộng với thời gian lại là một công thức nữa, chúng ta có thể là tận dụng mở khóa luôn hai mốc, đó là mốc 1 và mốc 2. Ở đây khi mà mình gọi là mở khóa luôn hai mốc 1 và mốc 2 đó là tận dụng like ở cả hai mốc luôn nha các bạn. Chứ chúng ta không cần là phải tập trung vào một mốc nào cả. Ok, thì chúng ta sẽ có chú rồng đầu tiên đó là Multidimensional Dragon và chú rồng thứ hai là Founder Dragon, hay còn gọi là chú rồng nhà phát hành nha các bạn. Ở công thức này thì chúng ta có thể là bổ sung một chú rồng có hệ Primal và cả hệ Legend vào trong bộ sưu tập của mình. Còn với công thức này thì chúng ta cũng có thể like được chú rồng là có hệ bua. Như vậy là vô tình chúng ta lại đủ bộ có hệ Primal, hệ Legend và hệ bua ở một công thức mà chúng ta có thể like hai chú rồng Legend 5 sao, phải không các bạn? Ngoài ra còn một số những hệ khác để chúng ta cũng có thể là tối ưu những hệ thông thường nữa. Cho nên là công thức này chúng ta được xếp vào là top 5. Ok, và đến với lại công thức top 6 đó là công thức thời gian cộng với lại flower và happy, hay còn gọi là thời gian cộng với lại hoa và hệ vui vẻ nha các bạn. Ở đây chúng ta có công thức thời gian cộng với lại hoa và vui vẻ, hay còn gọi là time cộng với flower và happy, cụ thể là like với lại cô rồng cô dâu nha các bạn. Với công thức này thì chúng ta có thể là mở khóa cả hai mốc để mà like được 4 chú rồng, đó là đại bàng thần thánh, đầu bếp tím, nai sừng tấm và mèo thần thánh nha các bạn. Nói chung thì với công thức này mình chỉ gọi là ưu tiên tập trung vào mốc 1 để like hai chú rồng, một là đại bàng thần thánh có hệ hoa đầu tiên và hai là đầu bếp tím có hệ happy đầu tiên là được rồi. Nhưng mà các bạn cũng có thể là like luôn cả 4 chú rồng nha, để mà chúng ta có thêm nhiều ứng cử viên có hệ ngoài không gian ở vị trí đầu tiên nha các bạn. Và ở đây mình chọn hệ hoa và hệ happy tại vì nếu như mà chúng ta tham gia vào những trận chiến gọi là có hệ ngoài không gian thì thành ra là mình đã tập trung vào những chú rồng mạnh mẽ như là Blood God, gánh tim có hệ trao là Chaos rồi đấy. Nên là chúng ta sẽ tìm những hệ mà có thể là bổ trợ và khắc chế lẫn nhau, cho nên là chúng ta sẽ chọn vào hệ hoa và hệ happy. Làm gì đấy? Ok, và chúng ta sẽ đến với lại công thức xếp hạng 7, đó là tham cộng gió nha các bạn. Đến với lại công thức thời gian cộng với gió thì chúng ta có thể là mở khóa luôn cả hai mốc để mà like chú rồng thứ nhất đó là Full Moon Dragon và chú rồng thứ hai đó là Succession các bạn ạ. Với công thức mà chúng ta like được chú rồng Full Moon thì sẽ có thêm gọi là một chú rồng hệ gió và với sự thanh mát khi mà có hệ băng và nước ở trong đó. Nhưng mà thực ra thì chúng ta nên tập trung để mà like mốc 2 đó là chú rồng Succession hơn các bạn ạ. Tại vì chú rồng này có hệ Legend đầu tiên và cũng hệ gió. Ngoài ra có hệ sấm sét và hệ lá nha các bạn. Nói chung thì nếu như chú rồng này mà các bạn có gọi là nhiều rồng tương tự rồi thì chúng ta có thể là tập trung vào chú rồng ở mốc 2. Còn nếu không thì chúng ta có thể là like luôn cả hai mốc lên 5 sao luôn nha các bạn. Công thức xếp hạng thời gian và cũng gọi là bỏ qua những cái nguyên tắc rườm rà, nên là công thức này cũng khá là ngon. Với chúng ta sẽ đến với lại công thức thuộc top 8, đó là đất like với nước. Thì ở đây chúng ta có công thức đất like với nước. Mặc dù chú rồng hệ nước thì đã có sự thay đổi ngoại hình nhìn khá là thú vị phải không các bạn? Emotional damage. Nhưng mà công thức chúng ta thì vẫn là như vậy. Chúng ta có thể là mở mốc 2 để mà tập trung like vào chú rồng Rod Dragon sẽ là chính nha các bạn. Vì chú rồng này có hệ Legend đầu tiên, những hệ phía sau thì sẽ là những hệ khá là ban sơ phải không các bạn? Còn đối với lại chú rồng Hero Dragon này, mặc dù chỉ có 3 hệ nhưng cũng là một chú rồng Legend và thời gian để mà like chú rồng này thì cũng nhanh các bạn ạ. Tuy nhiên thì để mà gọi là đi lâu dài hơn, tập trung hơn thì chúng ta vẫn nên là tập trung vào mốc thứ hai, đó là chú rồng Rose Dragon. Ngoài ra thì những chú rồng phía trên của công thức này có một cái sự rất là quen thuộc với chúng ta rồi, nên là vẫn có thể là chúng ta nói chung là cho công thức này vào trong việc là tối ưu nha các bạn. Ok, và đây là công thức thuộc top 8 và bây giờ chúng ta sẽ đến với lại vị trí top 9, đó là công thức World Live với bua nha các bạn, một công thức kỷ niệm.
Có lẽ là rất là nhiều bạn đang chờ đợi công thức kỷ niệm này, đó là công thức World Live với Bua. Chúng ta được cho vào vị trí top 9 là một vị trí kỷ niệm nha các bạn. Nói chung thì với công thức này chính là công thức ban sơ đầu tiên mà chúng ta thường hay sử dụng để mà like chú rồng Kratos. Mặc dù có hai hệ là World với Bua nhưng mà chú rồng Kratos cũng gánh tem rất là ghê nha các bạn. Và với công thức này thì có thể là dành cho những bạn nào mà chúng ta ban đầu cũng chưa có tim vàng thì hãy cố gắng là nâng sao cho hai chú rồng World và Bua. Cụ thể là cho một chú rồng lên 3 sao và một chú rồng lên 2 sao để mà mở khóa mốc 1 like chú rồng Kratos là được rồi nha các bạn. Ở mốc 2 là một chú rồng mà cũng có hai hệ mà chú rồng Kratos đã có rồi. Cho nên là chúng ta like xong Kratos trong thời gian ngắn rồi chúng ta có thể là chuyển sang những công thức khác nha các bạn. Ok, chú rồng Đại Long gánh tem một thời. Và chúng ta sẽ đến với lại công thức cuối cùng, cũng là công thức top 10 nhưng mà đây là công thức đặc biệt các bạn ạ. Đó là công thức Primal cộng với lại thép. Vị trí cuối cùng trong bảng xếp hạng của chúng ta lần này sẽ là công thức Primal cộng với hệ thép khi mà có thể like ra được chú rồng là Berlin Dragon các bạn ạ. Tại vì sao? Tại vì đây là một chú rồng có skill đặc biệt thứ hai sau chú rồng Comic Detonation. Mặc dù skill đặc biệt của chú rồng Berlin không có phát huy quá là nhiều tác dụng cho chú rồng này, ví dụ như là skill này có khả năng bị hụt, nhưng mà cái tính năng của nó cũng rất là ghê các bạn ạ. Đó là có thể đánh những đòn đánh giật nè, và còn giật cái phát cuối là có thể đánh lan nè, và cũng hồi máu cho chú rồng này nữa. Mặc dù lượng máu hồi là không có nhiều nha các bạn, nhưng dù sao thì những skill còn lại thì cũng có đam khá là cao đấy các bạn ạ. Và đây là một công thức dành cho những bạn nào mà chúng ta gọi là muốn một cái sự đặc biệt, một sự khác biệt khác so với lại những công thức mà chúng ta đã thực hiện dường như là xong rồi hay là không cần thiết nữa, thì có thể đến với lại công thức top 10 này. Mặc dù là ở phần phía trên chúng ta không được quá là tối ưu khi mà chú rồng này có lượt like khá là lâu, nhưng mà cũng không sao, chắc là chú rồng này chúng ta cũng vớt vát được siêu xíu các bạn ạ. Và nếu như like ra chú rồng Epic thì cũng là một chú rồng Epic có 3 hệ và đặc biệt là có hệ Primal. Ok, và đây là công thức thứ 10, khép lại 10 công thức ngon nhất like rồng Ron City thời gian hiện tại nha các bạn. Amazing, good job em. Mình cũng muốn gọi là các bạn khám phá thêm nhiều công thức khác, biết thêm nhiều công thức khác không có trong bảng xếp hạng này, nhưng cũng là những công thức ngon mà chúng ta gọi là có thể hay được nói chung là đề cập đến nha các bạn. Nhất là những công thức mà liên quan đến những hệ như là Primal và gió nè, và hệ thời gian nữa các bạn ạ. Ví dụ như là Primal cộng với lại War cộng với lại đất thì chúng ta có thể like được là chú rồng Vulcan nha các bạn. Đó là một chú rồng mà chúng ta rất là muốn like phải không nào? Như là chú rồng hệ War like với lại chú rồng hệ lá thì like ra được là chú rồng Atlantic này các bạn. Primal cộng với lại hệ điện thì có thể like ra được chú rồng Blood Raptor này các bạn ạ. Ở bên hệ gió thì chúng ta có thể là kết hợp gió và điện để mà like ra được chú rồng Stormbringer này. Và kể cả là vị trí kỷ niệm dành cho chú rồng là Horai the Dragon khi mà các bạn kết hợp giữa là hệ lá với hệ băng nha các bạn. Một chú rồng cũng rất là mạnh nha các bạn. Ngoài ra thì còn rất nhiều công thức khác, là những công thức mà có hệ thời gian thì đều có những chú rồng cũng khá là ngon. Nếu các bạn chưa có hệ hay là thích những rồng đó thì cũng có thể là like để mà sưu tầm hoặc là like để mà lấy luôn 5 sao nha các bạn. Ok, và có lẽ là video top 10 công thức like ngon nhất Ron City của chúng ta đến đây là hết rồi nha các bạn. Hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye. Chia sẻ cho thầy luôn. Các em chia sẻ cho thầy đi.